Xin được chia sẻ là bản thân Tùng hồi xưa là Tùng cũng kinh doanh những cái máy rung không có phi pháp, đồng thời nó cũng không được pháp luật công nhận. Khi mà bạn kinh doanh, bạn phải phát hiện bạn không bị phạt gì chứ, bạn chỉ bị tịch thu tài sản thôi. Tùng đặt cái tên brand name tên là Cừu Con Câm, nói lái này là cầm con cừu. Biết tại sao là phụ nữ bên Mỹ hay là phụ nữ bên nước ngoài họ tự tin vậy? Ai cũng có máy rung trong người. Khi mà khảo sát phụ nữ Mỹ á, 83% là họ đều thử máy rung rồi, và 50% hiện tại có tối thiểu một cái máy rung bên người. Ngày xưa đàn ông cầm kiếm, bây giờ phụ nữ cầm máy rung để bảo vệ cái sự sung sướng và hạnh phúc gia đình. Ok, ngon lành cành đào luôn. Như Tùng cũng đã biết, chương trình Q&A đã được ra mắt khoảng chừng hơn 1 năm nay. Đây là cái lúc mà chương trình Q&A thật sự là có cái đất sống rất là mạnh mẽ, là tại vì mình không có ra ngoài sản xuất được. Như là team Tùng cũng vậy đúng không? Ai cũng vậy chứ. Team của Dustin cũng may mắn là Richard Creative đã nhanh nhạy lướt sóng và đã cho mọi người một cái giải pháp. Chúng ta sẽ video call với nhau và vẫn là cái format Q&A nơi mà các bạn khán giả, những người mà yêu mến Dustin on the Go và tất cả các cái khách mời xuất hiện ở trong Q&A, họ sẽ đặt những câu hỏi thật là hóc búa, thật là duyên dáng dễ thương, và tụi mình sẽ chọn ra những câu hỏi hay nhất để mà đem đến phần trả lời cùng với lại nhân vật mà các bạn đã yêu thích. Lâu lắm rồi Dustin mới chia sẻ mong muốn của Q&A, cái nhiệm vụ của Q&A. Q&A là question and answer như mọi người cũng đã hiểu, nhưng mà trong cái thời buổi hiện nay á, thay vì chúng ta thường hay nhanh nhẩu lên mạng vào comment gõ vài chữ là chúng ta có thể phán xét bất kỳ một người lạ nào mà chúng ta chưa bao giờ gặp mặt. Team Dustin on the Go rất là mong muốn thông qua cách mà đặt câu hỏi như thế này, có những thứ mà mình không hiểu, không biết, thay vì phán xét hãy đặt một câu hỏi. Dustin cũng thường hay sử dụng cái cách này để mà mình dẫn chương trình. Nếu như cái gì đó mình không hiểu, thay vì mình phán xét thì mình sẽ luôn luôn là đặt câu hỏi cho cái người khách mời đó. Thì Dustin cũng muốn đây là cái không gian để mọi người thể hiện cái sự tò mò của mình một cách văn minh nhất, bằng cách đặt những câu hỏi cho Tùng BT. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón Tùng biến thái. Hello Dustin. Trời, Tùng có thích cái đoạn vừa rồi của Dustin luôn á. Là tại vì bản thân Tùng á, là ngoài cái việc là mình là nhà khởi nghiệp ra, đọc thoại là cũng một sở thích thú vị thôi. Nhưng mà bản thân mình á, khi mà mình là một người khởi nghiệp và mình cũng có những cái hoạt động liên quan tới cộng đồng khởi nghiệp á, tức là bản thân Tùng là mentor, cố vấn, hỗ trợ những cái thế hệ mà khởi nghiệp trẻ đi sau. Thì một trong những cái hoạt động mà Tùng thấy là rất là có lợi các bạn trẻ đi sau, không phải là chia sẻ, không phải là nói, không phải là dạy, là tại vì tất cả những kiến thức và thông tin chúng ta đều có trên Google hết. Cái thứ quan trọng nhất á, là mình lắng nghe. Bất cứ một con người nào cũng có một góc nhìn gì đó, một câu chuyện gì đó mà mình có thể khám phá. Và một trong những cách mình làm tốt là mình hỏi đúng câu hỏi. Tùng rất là thích câu trong cuốn Smart People Asking Smart Questions á. Những người thông minh sẽ là những người hỏi những câu rất đúng vào đúng thời điểm với đúng người. Vì vậy á, để cho chúng ta có những cái định hướng đúng về câu hỏi, như thế nào là một câu hỏi đúng, nó đúng với trong ngữ cảnh, nó đúng với cái người mà mình hỏi, đúng không? Và Tùng đã có đưa ra gợi ý 3 cái chủ đề cho mọi người đặt câu hỏi rất là rõ ràng luôn. Chủ đề thứ nhất là khởi nghiệp, vấp ngã và đứng dậy. Chủ đề thứ hai là xây dựng thương hiệu cá nhân. Chủ đề thứ ba là đời sống tình dục. Giãn cách. Cái này là xác định là đúng một đối tượng duy nhất luôn ở Dustin. Cái này gọi là cắt kéo. Hay là mình có dấu hiệu gì nữa khi mình nói gì tình dục? Nếu mình mà làm hết cái bản dạng giới của mình nó chắc tới mai còn chưa xong. Cắt kéo thì ai cũng cắt được mà, bất kể giới nào cũng cắt nhau được. Thậm chí mình còn thiếu tay nữa, mình lấy chân mình vậy được. Đây là một cái chủ đề mà Dustin rất hứng khởi để mà đem đến với lại Q&A, bởi vì không phải lúc nào cũng có dịp để mà nói về chuyện tình dục, sức khỏe tình dục hay là an toàn tình dục. Tùng thấy là ở trên social media nè, mạng xã hội nè, mọi người nói chuyện về tình dục như thế nào? Tùng thấy càng ngày mọi người càng cởi mở. Thì cũng xin tự giới thiệu là bản thân Tùng mình cũng là co-founder dạng cái giới tính online lớn nhất Việt Nam, yêu là đủ. Trong mùa này thì Tùng tăng 30% traffic. Wow. Và trong suốt cái thời gian diễn ra giãn cách á, tụi Tùng tăng gấp đôi cái số traffic. Là cái mùa dịch này nó cũng tương tự như những mùa nước nổi, người ta bị nhốt ở nhà. Đó, vì bị nhốt ở nhà thì mình nhu cầu nhiều, lúc nào cũng vậy. Nhu cầu nhiều thì dẫn đến là cái nhiều đó thì nhiều. Nó có rất nhiều cái data trong giai đoạn này thấy là cái nhu cầu nó rất là cao, nhưng mà đa số không có được thỏa mãn á. Thì có một con số là 84% những người được khảo sát gần đây á là họ không có hoạt động tình dục bên ngoài
cái căn nhà của họ. Tại vì lockdown mà. Đúng rồi, chính xác. Ở nhà mình mà không có đối tượng để mình thì sao ta? Thì mình sẽ thủ dâm. Dạ đúng rồi ha. Ok, mình nói được những từ đó đúng không ha. Cảm ơn. Cho kích cực hăng tay luôn, coi bàn tay nè, gần không luôn. Vậy là Tùng right hand nè. Nói thẳng ra là Tùng không phải là chuyên gia về tình dục hoặc là giáo dục giới tính hoặc là an toàn tình dục, mà mình cũng chỉ biết sơ sơ, với lại mình tham gia cộng đồng á với tư cách chủ yếu á là người lo về business model, làm sao để mô hình đừng có chết, tài chính này nọ, tiền bạc đó, kiểu như vậy, thủ quỹ rồi. Còn tin sao? May mắn là tin nợ với người yêu cho nên là đỡ, không cần phải lo những cái chuyện đó. Nhưng nó có những cái chuyện khác. Về bây giờ mình ở với một người khác trong 4 bức tường đó, thì trong vòng bây giờ là gần nửa năm á, thì sẽ có rất là nhiều mâu thuẫn cãi vã mà bình thường là không có. 24/24 ở chung nó khác với cái chuyện là chuyện hồi xưa là 8 tiếng đi làm ngoài đường, còn lại về nhà hoặc là đi ra ngoài giao tiếp giao lưu với bạn bè. Còn bây giờ là mình cắt hết thì không có những cái hoạt động bên ngoài, cho nên là nó giống như cái cục mụn á mà dưới da á, xong rồi bây giờ nó trồi lên trên đó. Nó rất là nóng và nó rất là căng. Cái vấn đề đó của tin thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến tình dục như thế nào ha? Vẫn phải cố gắng duy trì ở cái mức độ mà nó đảm bảo là consistency, cái sự đều đặn, nhưng mà nó không thể nào mà như là bình thường được, là bởi vì nó vẫn là một bối cảnh. Cái lịch trình đó mình có cảm giác như mình là một cái máy. Tình dục không chỉ đơn giản chỉ là dậy rồi xong, mà nó là một cái hoạt động mà nó yêu cầu sự sáng tạo, nó yêu cầu mình có những cái cảm xúc mà nó có cái tác động bên ngoài, môi trường bên ngoài nữa. Ví dụ như có những người thích là tôi đi du lịch và tôi sẽ có cảm hứng tình dục hơn, thì đó là một vấn đề rất là lớn mà tôi nghĩ có nhiều cặp đôi mà ở chung cũng bị á. Những người mà không sống chung với nhau là họ sống không bằng chết rồi. Thực ra là những người như Tin á là những người ở ngoài chăn là thấy lạnh nhưng trong chăn thì thấy hơi bị nóng. Cái mùa này á người ta bị một tình cảm á, đó là một cái sự mâu thuẫn rất thú vị mà chỉ có những người ở chung với nhau mới cảm giác được thôi. Tức là cái nhu cầu có vẻ nó cao hơn, nhưng mà đồng thời không phải là mình bị chán cái người bạn tình của mình, không phải mình bị chán cái tình yêu đó, mà mình bị chán tất cả mọi thứ á, bởi chính bản thân mình trong cái sự tù túng. Cũng tương tự như cái chuyện tình dục nó lặp đi lặp lại trong một cái không gian rất là bó hẹp. Điều đó dẫn đến cái chuyện á là bản thân mình á, khi mà mình bị tiêu cực, thậm chí là có một số người mình trong cái hoàn cảnh này nhiều người chịu không nổi, những người extrovert thì sẽ thấy là bản thân mình bị cái triệu chứng của trầm cảm. Nếu mà bây giờ mình xả nó ra, mình gây sự với người bạn tình và người yêu của mình thì rõ ràng là cái tình cảm nó bị sứt mẻ. Và ngay trong cái cục bế tắc này nè, nhiều khi mình sứt mẻ mình còn ra đường mình ở, mình kiểu cái đó mình kiếm khách sạn mình tránh mặt, bây giờ đi đâu. Cho nên là dẫn đến chuyện là mình bị khép lại, không có phương pháp giao tiếp, lẫn mình bị khép lại, dẫn đến cái chuyện á mình block bản thân mình với chính cảm xúc của mình, dẫn đến cái quá trình tình dục á là cái thứ trực tiếp liên quan đến chuyện đó nó không còn. Nhưng đây cũng có một cái vài lời chia sẻ cho những cặp đôi mà đang ở cùng với nhau ở trong giai đoạn giãn cách, mà chắc chắn là cái chuyện tình dục của các bạn cũng sẽ bị ảnh hưởng á. Thì mình nghĩ là đơn giản chỉ có thể là vậy nè, mình cân bằng việc là tình dục và tự sướng. Dù bạn là nam là nữ, dù là một mối quan hệ đồng tính hay dị tính cũng vậy, mỗi người sẽ phân chia ra những cái không gian và thời gian riêng để họ có thể masturbate. Justin nghĩ đó là một cái cách mà để mà mình thay đổi giữa cái việc là mình have sex, mình quan hệ tình dục với lại partner của mình, và cái việc mà mình giải quyết nhu cầu. Đôi khi partner không phải lúc nào cũng sẵn sàng để làm chuyện đó, thì mình phải biết cách để tự giải quyết cái chuyện đó cho bản thân mình. Và đồng thời mình phải có được cái sự đồng thuận với cái người partner là ok, anh có cái thời gian này của anh nè, em có thời gian này của em nè, và một tuần chúng ta có những thời gian này của nhau nè. Thì điều đó nó sẽ rất là healthy and balanced. Có rất nhiều cách để mà tự giải quyết. Mình là người lớn, mình biết dùng những cái biện pháp gì, dụng cụ gì, hoặc là cái phương pháp hỗ trợ từ digital công nghệ như thế nào, đúng không? Và cái đó hoàn toàn là tôi suy nghĩ là không phải là cái gì trái thuần phong mỹ tục hay là đạo đức cả. Đối với lại cái chuyện là healthy and balanced đó, thật ra với bản dạng giới là đàn ông á, mình có nhưng với người có bản dạng giới phụ nữ cũng không có dễ. Tức họ sẽ cần ngoài cái chuyện tác động là vùng clitoris, tiếng Việt gọi là hột le đó, còn rất là nhiều thứ nữa. Ngày xưa á, là Tùng có nghiên cứu về cái này, và Tùng thấy Việt Nam nó khác những phụ nữ ở nước ngoài á, là phụ nữ Việt Nam bị cái truyền thống á, định kiến áp đặt. Phụ nữ cần gì phải sướng, phụ nữ phải ở nhà trông con này nó các thứ, đừng sướng. Ủa, phụ nữ cũng là con người mà, phụ nữ cũng cần thủ dâm chứ. Chỉ có điều là phụ nữ thủ dâm khác cái bản dạng giới là đàn ông, và thậm chí là cái cách hai người phụ nữ họ quan hệ với nhau nó cũng khác nữa. Đó là một cái thế giới mà Tùng rất khao khát có mặt nhưng mà khó. Xin được chia sẻ là bản thân Tùng hồi xưa là Tùng cũng kinh doanh những cái máy rung không có phi pháp, đồng thời nó cũng không được pháp luật công nhận. Khi mà bạn kinh doanh, bạn phải phát hiện bạn không bị phạt gì chứ, bạn chỉ bị tịch thu tài sản thôi. Tùng đặt cái tên brand name tên là Cừu Con Câm, nói lái này là cầm con.
thương. Biết tại sao là phụ nữ bên Mỹ hay là phụ nữ bên nước ngoài họ tự tin vậy? Ai cũng có máy rung trong người. Khi mà khảo sát phụ nữ Mỹ á, 83% là họ đều thử máy rung rồi, và 50% hiện tại có tối thiểu một cái máy rung bên người. Ngày xưa đàn ông cầm kiếm, bây giờ phụ nữ cầm máy rung để bảo vệ cái sự sung sướng và hạnh phúc gia đình. Cho nên là nãy giờ mình đang thảo luận một cái chuyện á, là rõ ràng là cái sự sung sướng, cái sự hạnh phúc là ai cũng xứng đáng có, ai cũng nên có. Mình nghĩ là cái chuyện mà mình rất mở rộng, mình nói chuyện như này cũng là một cơ hội để mọi người có thể có một cái comment, có một cái thái độ về cái chuyện bạn đang có xử lý đúng với lại cái nhu cầu của bạn hay không. Tùng thấy dạo này có cái vụ là mười mấy ngàn người trong cộng đồng của Tùng tự nhiên một đêm bay mic Facebook này vậy nè, là một bé sinh năm 2K11 với một bé 2K12, hai bé qua quay phim ấy với nhau. Không biết tại sao, chắc là tại vì nhu cầu người ta đè nén dữ quá, người ta không biết cách để xử, cho nên dẫn đến chuyện người ta bắt đầu share tay những clip này rất là ghê. Facebook nó đâu có tha, nó thấy ai share clip đó gửi cho bạn ban, nó block ban luôn. Trước khi dịch á, những cái chuyện bay màu như thế này không dễ xảy ra đâu. Ngay trong thời điểm này xảy ra, chứng tỏ cái nhu cầu và khao khát về tình dục người ta rất là lớn. Mình phải công nhận cái đó là sự thật trước cái đã. Nhưng mà dẫn đến một số hành vi mà Tùng tin, bản thân mình là Tùng Biến Thái cho nên cũng không đánh giá được đạo đức, nhưng mà xét về mặt pháp luật nó là sự lệch lạc. Dĩ nhiên cái hành vi đó là sai, nhưng mà Tùng quay lại ngược lại á, vậy thì có thể là do rất là nhiều người chúng ta không biết cách làm sao để chăm sóc cái sức khỏe tinh thần với tình dục một cách như thế nào cho nó hợp lý. Đó là cái phần mà để chúng ta có được một cái nền để mà mình cởi mở hơn trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay nè. Bây giờ thì theo cái tục lệ của Q&A thì chúng ta phải cùng ly chứ. Xin phép được giới thiệu trước, hôm nay là uống một chút cô nhắc mà không có pha gì hết, tại vì tinh thần cũng đang thật sự là đang rất là rock bottom, cho nên là xin phép mình uống hơi nặng đô một. Còn có Tùng á là nãy giờ Tùng uống nửa ly rồi. Đây là cà phê con cu, không, con rượu là cà phê ngâm ủ lạnh. Ủ lạnh thì Tùng có một bạn quen trong giới cà phê, thì Tùng cũng quán cà phê mà. Cheers và chúc cho chúng ta sẽ sớm thoát khỏi cái khung cửa sổ này, bước ra ngoài đường được với tự do, đúng không? Chúc khán giả cũng vậy. Chúng ta sẽ bắt đầu với Q&A ngày hôm nay. Coi câu hỏi của bạn Trần Tú Quyên: yêu xa làm sao để thỏa mãn được nhu cầu tình dục? Tin thấy sao khi là yêu xa thì tôi nghĩ sao? Thứ nhất là Tin đã là người từng yêu xa hai người khác nhau ở hai thời điểm khác nhau, nhưng mà tổng cộng là 5 năm trời yêu xa. Lúc mà Tin yêu học là Tin đã cảm thấy cái điều đó nó không có lành mạnh. Tin không bao giờ nghĩ là mình nên tiếp tục yêu xa, nhưng mà lỡ mà mình bị rớt cái trường hợp như là bạn đây á, bác là cái câu chuyện hồi nãy mà mình nói, vẫn có những cách mà các bạn phải tự giải quyết ở nhu cầu bản thân. Đồ chơi tình dục, máy rung. Sau đó thì bây giờ tùy lúc mà yêu xa nó xa cỡ nào, nó có cái deadline hay không. Yêu xa với điều kiện là phải có một cái hạn chót để mà mình gặp nhau và mình nói với nhau là ok, chúng ta cần phải giải quyết cái chuyện yêu xa này bằng cách là yêu gần lại. Còn nếu không yêu gần được thì mình nên chia tay trong hòa bình. Tùng không tin yêu xa nó work. Bất cứ lần nào Tùng yêu xa cũng chia tay nhanh lắm. Thậm chí là Tùng có bé em ruột, hồi xưa nó yêu xa với một thằng bé bên Úc, nó đi làm thêm, nó kiếm tiền máy bay, nó tự nó bay về, nó chơi với con bé này. Ở 2-3 tháng nó về một lần như ghê không? Nhưng mà lúc nào Tùng gặp con em á, Tùng cũng hát bài yêu xa trong mấy chốc đây rồi chia tay, chỉ còn lại mấy em đây. Bài đó của Vũ Cát Tường hả? Đúng rồi, nhưng mà nó không phải như vậy. Tùng thấy á, những người mà tình cảm á, ai cũng cần skinship, ai cũng cần bên cạnh, ai cũng cần thỏ thẻ vô tay, ai cũng cần kiểu nắm tay này nọ các thứ, ôm hôn này nọ các thứ. Tùng xin phản biện chút xíu một ý của Tin nha. Tin hồi nãy có nói á là mình có một deadline. Theo Tùng là không nên có deadline, nhất là trong thời dịch này, là tại vì có một lý thuyết về tâm lý á, là những người mà dễ gục đổ nhất trong cái giai đoạn Covid này về mặt công việc, sự nghiệp lẫn về tình cảm, một trong lý do quan trọng nhất, khảo sát đàng hoàng nha Tin, là do deadline. Họ mong đợi tháng 7 hết dịch chúng ta đến bên nhau, không đến bên nhau. Tháng 8 hết dịch cũng có xảy ra, tháng 9 hên xui. Mỗi một cái cột mốc deadline đi qua và những cái thứ đó họ không thể control được, để họ lại với trái tim tan vỡ. Một trong những cái biện pháp tâm lý trong giai đoạn này á là mình không nên có deadline. Nếu các bạn thật sự yêu nhau thì các bạn sẽ hướng ok một lúc nào đó chúng ta sẽ gặp nhau thôi. Và cái các bạn có thể làm là chúng ta nhìn nhận những cảm xúc, những gì chúng ta có trong hiện tại và chấp nhận cái sự thật. Tùng đồng ý với Tin ở chỗ này là chấp nhận sự thật là chúng ta đang có cái gì. Nếu mà chúng ta không có những cái ngọn lửa, những cái sự tự thỏa mãn, thậm chí ví dụ như là mọi người có nhớ cô Lawrence, cô bị lộ những cái hình mà cổ chụp cho bạn trai của cổ, người ta tự hỏi là tại sao cổ lại làm như vậy, cổ lại gửi những cái online như vậy. Và Tùng thấy đây là một phương pháp rất là phù hợp, là tôi đang trong một mối quan hệ yêu xa và tôi muốn có một cái healthy relationship, tức là một cái mối quan hệ khỏe mạnh.
Cho nên cái việc mà tôi làm tình online với nhau như vậy là bình thường. Một người nổi tiếng họ đã và đang làm như vậy, dĩ nhiên là sau đó họ bị phốt bởi vì thằng hacker nào đó. Nhưng mà rõ ràng là có một cái trường hợp, có một cái case study mà chúng ta có áp dụng y chang cái tin vừa nói, là những người mà kiểu thành công trong thế giới họ cũng đã và đang xài cái phương pháp đó rồi. Vậy Tiên cũng phản biện lại, từ đầu Tiên đã không bao giờ nghĩ đến cái việc gợi ý cho mọi người làm cái chuyện đó thông qua mạng, thông qua sexting hay là Skype hay là Zoom hay cái gì đó. Mình đã thấy có quá nhiều những cái tin tiêu cực về việc người ta bơi móc những cái hình ảnh nhạy cảm cá nhân của người khác ở trên mạng, mặc dù bạn là người nổi tiếng hay không. Vì vậy cho nên là Tiên nghĩ cái đó nó còn đem lại những cái hậu quả chấn thương nặng nề về tâm lý hơn nữa. Tùy bạn nha bạn Trần Tú Uyên, tùy bạn lựa chọn, mỗi người có một lựa chọn khác nhau. Lựa chọn của Tiên sẽ là yêu xa không được thì không nên làm gì cả, mà nên cho nhau một cái deadline đó. Không nhất thiết là chúng ta nghỉ chơi nhau hay gì hết, có thể là từ yêu mình giảm scale xuống thành bạn, để làm chi hợp thức hóa cho mỗi bên để họ có thể đi giải quyết nhu cầu riêng với một cái sự tôn trọng hết mực. Và các bạn phải communicate, phải giao tiếp được với nhau chuyện đó. Còn nếu không thì tùy bạn nha. Để khi mà các bạn có cái lời thỏa thuận là ok, chúng ta đang là vào cái friend mode, chúng ta không có quyền sau này kiểu nói với nhau là trong thời gian đó mà tại sao anh lại đi ngủ với con khác hay là em lại đi ngủ với thằng khác. Thà mình nói trước như vậy và mình bảo vệ danh tính của mình trên mạng, mình không làm những cái kia để mà mình không bị lộ những cái bức ảnh hay là những cái video nhạy cảm, mà mình còn giải quyết được cái chuyện của mình, mà mình lại có thể giải quyết được cho cả hai bên có những cái khung trời riêng. Và sau này khi mà các bạn có điều kiện quay trở lại với nhau thì chúng ta lại trở lại tìm hiểu nhau từ đầu. Lỡ may nha mà bạn lỡ fall in love với một người khác thì đó là số phận thôi. Cuộc đời còn dài mà. Cảm ơn Trần Tú Quyên đã đặt câu hỏi rất là hay, rất là ngắn, rất là xúc tích luôn. Bây giờ câu hỏi tiếp theo chủ đề nào? Nào cũng được, tùy tin. Và Tùng đang mong đợi những điều thú vị. Câu hỏi này là về chủ đề xây dựng thương hiệu. Bạn Sen làm bất cứ điều gì cũng có thể trải qua giai đoạn lưng chừng, tức là mình đã đi qua sự hừng hực khi bắt đầu và đi mãi không thấy điểm đến. Vậy làm cách nào để mình có thể tiếp tục trong trạng thái không nhìn thấy điểm đến nào? Nên bắt đầu xây dựng thương hiệu cá nhân từ đâu vào thời điểm này? Tùng là chuyên gia giảng dạy về khởi nghiệp đổi mới sáng tạo. Tưởng tượng là ví dụ như tin leo từ cái cuối ngọn đồi đến đỉnh ngọn đồi để khám phá, để du lịch, để trải nghiệm, để thử thách bản thân. Thì cái giai đoạn khó nhất là không phải là mình lên tới đỉnh, hoặc là phải bắt đầu, mà là giai đoạn ở giữa. Chúng ta không còn cái sự háo hức, vui vẻ, thú vị của cái sự bắt đầu, và mình không có cái chuyện là thành tựu của ơi tao lên tới đỉnh vô địch. Đây là một giai đoạn mà mọi người bế tắc, không biết sắp tới mình đi đâu cả. Khởi nghiệp thì phá sản, công việc thì bị đuổi, thậm chí những người muốn thăng tiến công việc cũng không được, là tại đơn giản là có đường đâu mà đi. Khi mình lưng chừng, điều đó có nghĩa là một, nhiều khi cái mục tiêu của mình nó không rõ, mình phải tìm là cái lý do vì sao mình bắt đầu. Thứ hai là có thể mình đặt cho mình những mục tiêu nho nhỏ khác để mà mình đi tiếp, để mà mình hứng thú. Ví dụ như là chặng đường của Tùng hay đi phượt từ nhà Tùng tới quê Tùng là ở Đà Lạt. Thường cái đoạn mà chán nhất là đoạn đâu đó từ Bảo Lộc cho lên là có thứ đó. Thì nhưng mà được cái là cho nên Tùng làm gì? Tùng làm cái chuyện là Tùng lấy Google Maps ra, Tùng chỉ điểm về những điểm thú vị trên đường mà Tùng sẽ ghé. Ví dụ như tiệm hủ tiếu này là ngon nè, ví dụ như là ở điểm này có cái thác đẹp lắm nè, mình ghé cho mình chơi đó, kiểu gì đó. Cái điểm này vô tè hơi bị mát, trời cánh tè hơi bị đẹp đó, tè hoàng hôn là tuyệt vời. Ví dụ vậy. Một trong những cái lời khuyên tốt nhất trong giai đoạn này là nhiều khi tìm một sở thích mới, mình hãy mở rộng bản thân mình qua một cái thứ khác, và mình bắt đầu mở rộng mình ra. Và tin Tùng đi là nó có sự ảnh hưởng ngược lại đến cái này. Và mà mình không chỉ mở rộng cái này với bản thân mình không, nhiều khi mình rủ rê một người bạn thân, một người yêu, hoặc là người gia đình của mình để có những hoạt động chung với nhau để giúp mình giải tỏa cái dạng lưng chừng. Đó là 3 ý mà tôi nghĩ là cũng có thể khuyên các bạn được. Tiên rất là đồng ý luôn. Bạn có liên lại một cái câu là nên bắt đầu xây dựng thương hiệu cá nhân từ đâu? Cái giai đoạn mà cảm thấy lưng chừng không phải là giai đoạn tốt để bắt đầu thương hiệu đâu. Trước khi nói về xây dựng thương hiệu cá nhân, có nhiều người hiểu nhầm là khi mà bạn bắt đầu xây dựng thương hiệu cá nhân là bạn sẽ bắt đầu làm TikTok, làm YouTube, làm Facebook. Không phải. Mình bắt đầu không phải bởi cái branding, mà mình bắt đầu ở personal. Khi mà chúng ta gặp những người mà của công chúng, với tư cách là mình gặp họ là họ, Tùng tin là người gặp nhiều những người công chúng, với họ là họ nhất. Họ khác hoàn toàn những gì mà công chúng biết họ luôn. Và Tùng cá luôn là 90-95% họ cảm thấy khổ sở kinh khủng bởi vì cái chuyện đó. Cũng tương tự như chuyện là những người mà hát nhạc buồn ra đường đâu dám cười, ai cho cười mà cười. Những người mà personal brand của họ gắn với sự tích cực ai cho buồn. Thậm chí là những người mà rất vui vẻ vui hay, ai cho khóc là lập tức là người ta để tên cry đằng sau cái tên liền.
Hiểu. Thật ra Tùng không có nổi tiếng, không có thuộc người của công chúng á. Cái mặt này á là rich, một tháng đâu đó cỡ từ 3 triệu 5 triệu được rich thôi, nó không có là gì so với các bạn KOL hết. Nhưng mà rõ ràng á là khi mà Tùng có một chút xíu cái sự biết của mọi người á, thì Tùng cảm thấy là chỉ một chút xíu sự biết mà chỉ cần Tùng thay đổi chút xíu thôi là rõ ràng là người ta bắt đầu nhận ra ủa sao anh không còn như xưa, ủa đây là tôi mà, cuộc sống của tôi mà. Nhưng mà khi là mình của công chúng thì nhiều khi là cái hình ảnh của mình nó không còn là của mình nữa. Cho nên Tùng tin là một trong những cái đầu tiên người ta nên làm trong personal brand là người ta phải vô personal trước. Người ta phải biết bản thân người ta là ai, người ta biết cảm xúc người ta là ai, người ta phải biết là những thứ mà họ muốn đưa lên vũ trụ, họ muốn tất cả những người biết là như thế nào. Họ phải biết cái giá trị của bản thân họ phải biết những cái tính cách của bản thân mình, làm sao để mình chỉnh và làm cho phù hợp với lại khán giả và số đông. Thật ra bây giờ cũng có nhiều khóa có học cho doanh nhân nha. Tùng không nói về cho những người đối tượng nào khác, là về personal branding. Tùng thấy rất là kỳ lạ khi mà họ rất là tập trung vô cái chuyện là ok làm sao để nổi tiếng hơn, nhiều người biết hơn, làm những cái clip hoạt cảnh đi, làm những cái sketch. Tùng nghĩ là không nên tí nào, là tại vì làm như vậy một thời gian dài á, Tùng tin ai cũng sẽ bị một cái trường hợp á là không biết mình là ai á, và sau đó họ lại quay về cái giai đoạn lưng chừng đồi. Và Tùng tin là có nhiều người của công chúng họ làm một thời gian họ bỏ nghề luôn, mà họ thấy cái thứ mà họ đeo đuổi nó không có phù hợp. May mắn là team của mình có một người creative là Richard. Bạn ấy có thể nhìn rõ là ai là những người bản thân họ ở bên ngoài lẫn bên trong, để mà mình có thể có cái lời mời đến. Và rất may mắn là khi mà họ đến, họ nhận lời, họ là chính họ. Cho nên mình mới có những cái clip mà uyên linh kiểu miêu tả những chuyện đời thường, đi thang máy gặp Hoàng Yến, những cái cá tính như là Binz khi mà hỏi căn nhà của bạn mà đắt tiền nhất là bao nhiêu, 28 tỷ. Đó là những cái mà bên trong họ thật sự là như thế, và họ không bao giờ phải diễn. Mình nghĩ là như thế, mình không hy vọng là như vậy. Tất nhiên ngoài kia không phải ai cũng thế. Đơn giản là khi mình xây dựng cái thương hiệu cá nhân online á, hoặc là offline đi nữa, hoặc là đơn giản là mỗi một người có một cái đối tượng khách hàng, một đối tượng khán giả khác nhau, và mình đã xây cứng cái chuyện đó. Giống như Tin, những cái thương hiệu của Tin rất là rõ ràng, cụ thể và rất là nét. Nhưng mà Tùng tin á, Tin cũng như bao người khác, và bản thân Tin nữa. Cái lần đầu mà Tùng gặp Tin á, Tùng có cảm giác hơi khác. Bây giờ Tùng gặp Tin á, Tùng lại thấy Tin có một số cái sự thay đổi tâm lý, cá tính. Đây là một phiên bản mà trầm tư hơn, một phiên bản mà Tùng thấy là có thể sâu sắc hơn. Và Tùng thấy là ví dụ như là ai cũng có sự thay đổi như vậy, thì Tùng tự hỏi là khi mà mình đã xây dựng một cái thương hiệu nét như vậy rồi, và mình luôn có sự thay đổi, thì có khi nào mình bị mâu thuẫn giữa một cái cá nhân và một cái thương hiệu, và mình xây rất là đẹp ở trên này không Tin? Tin chưa bao giờ nghĩ tới chuyện xây dựng personal branding luôn, bởi vì Tin lúc nào cũng là Tin chấp nhận cái sự thay đổi của Tin từ trong lẫn ngoài. Mình phải luôn xuất hiện trau chuốt, nhưng mà lỡ hôm đó mặt mình có một cái thẹo, có hai lựa chọn. Một là mình sẽ lấy một cái gì đó mình che lại, hai là mình để luôn cái thẹo đó luôn. Thì cái việc mà Tin quyết định hôm nay là sẽ để cái thẹo đó có thể che một chút cái phấn phủ hay là concealer hay bất cứ cái gì, mặc dù vậy nhưng là không lố, nhưng mà để cho mình đối diện với cái chuyện là người ta sẽ nhìn thấy cái thẹo đó của mình trên mặt. Thì đó là mình đã thay đổi cách nhìn của người khác về mình rồi. Mình cho người ta thấy cái flaw, cái không hoàn thiện của mình rồi. Khi mà mình tự tin cởi mở với cái thay đổi đó, thì personal branding của mình có thể cũng đã thay đổi. Một người đã nhìn thấy là mình có những va chạm trong cuộc sống rồi. Con người mà có va chạm chắc chắn nó sẽ có đau thương, nó sẽ có mất mát, nó sẽ có những cái sự trầm tư. Có thể người ta sẽ nhìn khác ở mình rồi. Nhưng mà Tiên có dặn mình là thôi kệ đi, xấu một chút nhưng nó thật hơn. Ví dụ một cái thời điểm nào đó, một khoảnh khắc nào đó, hay một cái tương tác nào đó mà người ta tận dụng những cái thật của Tin, những cái mà real đời của Tin để làm hại Tin, đúng không? Thì lúc đó Tin làm gì? Đây là một câu chuyện đã từng xảy ra, đó là cái sự mà thật thà, hồn nhiên và đôi khi rất là vô tư, vô tâm của mình, nó dẫn đến chuyện người ta tận dụng nó để người ta đánh giá sai về mình đó. Câu trả lời của Tin lúc nào cũng là Tin im lặng. Hồi xưa tới giờ Tin cũng không phải là người nói nhiều, Tin hỏi nhiều thôi. Và mình tự vấn bản thân là tại sao lại như thế. Chắc chắn cái phần lỗi đầu tiên đó ít nhiều phải là từ mình. Tiên trách kỹ, hậu trách nhân. Câu đó không bao giờ sai. Cái vấn đề nằm ở mình chứ không ở đâu cả. Trong khoảnh khắc đó mình chưa kịp suy nghĩ thấu đáo. Một câu nói của mình tưởng là nó vô hại, nhưng nó có thể tổn hại đến những người khác, mà những người lạ mặt khác. Khi họ xem video đó, khi họ xem cái câu nói đó, họ đọc cái post hay là cái status đó, ít nhiều họ sẽ bị tổn thương bởi mình, mặc dù mình không biết. Nhưng mình phải chấp nhận chuyện đó. Vậy bắt đầu là từ mình chứ ai. Hãy thay đổi bản thân mình trước. Tin là một người mà Tùng cũng nghĩ là dễ thương, thân thiện,
Tùng á thì Tùng là kinh doanh, mà kinh doanh thì không có hiền, không ai hiền chứ, thì thường là Tùng rất là hung dữ khi mà ai đụng cái thứ của mình đó. Nhưng mà Tùng nghĩ là qua cuộc nói chuyện này Tùng cũng học được cái cách ứng xử như thế nào cho nó đúng nhất. Cảm ơn Tiên. Bây giờ chúng ta sẽ có một câu hỏi video. Wow, có hả? Hay vậy. Hello anh co-founder biến thái. Ngày hôm nay thì em có một câu hỏi cho anh đây. Anh hãy kể tên một vài những cái dự án kinh doanh mà anh chưa dám làm hoặc anh không dám làm dù anh rất muốn làm mà nó hợp với cái biệt danh của anh. Dễ thương quá à. Cảm ơn TZ Deadlab. Deadlab là một trong những người co-founder mà Tùng quý nhất và làm việc hợp với Tùng nhất, là tại vì Deadlab rất là biến thái á Tiên. Nhìn là thấy rồi, dễ thương rồi. Tùng có một cái bucket list những thứ mà Tùng muốn làm, và ở Việt Nam thì Tùng thấy rất rõ là tình dục là cái thứ ít được chăm sóc nhất, ít được để ý nhất đó. Giống như với những cái vụ ví dụ như là bây giờ đi mua băng vệ sinh không phải thiết yếu, ví dụ như mua bao cao su không phải thiết yếu, thậm chí ví dụ như là Tùng bán nước rửa chim đi, là trong cả một tháng nay không có giao hàng đi đâu nữa trơn trọi á. Người ta không cho nó là sản phẩm thiết yếu đúng không? Đúng rồi. Người ta cần phải được rửa chứ, phụ nữ còn bị viêm nhiễm nữa kìa. Và ở đâu là bán nước rửa chim được là chỉ miền núi thôi, là tại miền núi không có dịch, cho nên là hàng của Tùng chỉ giao được trên miền núi và tiền nó về, cho nên là chai đồng bằng là thú vắt hết đó, thú vắt hết, chỉ có người miền núi mới thơm thôi đó. Trong mùa này là như vậy. Tùng có rất là nhiều cái khao khát về 18+. Tùng rất muốn làm những dịch vụ liên quan tới chăm sóc và healthy, balance hóa về tình yêu tình dục. Tùng muốn làm những cái dịch vụ liên quan tới tham vấn tâm lý, những cái vấn đề của các cặp vợ chồng trẻ lẫn già luôn, diễn ra rất nhiều nhưng không hề có một consultant hay là một cái người tư vấn hoặc tham vấn nào để hỗ trợ họ vượt qua. Tâm lý là một trong những cái vấn đề lớn nhất trong giai đoạn này, cầu không đủ cung. Nhưng trong khi là số lượng sinh viên, những người làm trong ngành này rất nhiều, rất đông, nhưng mà bây giờ hỏi một cái đơn vị tâm lý uy tín không thể liệt kê được. Và những người đã và đang sử dụng những dịch vụ này, và thậm chí những người nổi tiếng nhất trong dịch vụ tâm lý luôn, Tùng xin lỗi, nhưng thỉnh thoảng có một số người, Tùng không nói tất cả, nhưng có những người nổi tiếng nhất trong lĩnh vực tâm lý lại là những người tham vấn rất tệ. Cụ thể là họ làm gì? Họ đem cái khái niệm, họ đem giá trị, họ đem đạo đức của họ vào trong cái quá trình tham vấn, và đây là điều tối kỵ đó. Tùng nói chỉ nêu một điểm thôi là lập tức là Tiên có thể liệt kê ra cả quá trời người là đem cái quan điểm cá nhân, đạo đức cá nhân của họ vô vấn đề tham vấn. Thậm chí là cái việc mà Tùng bắt đầu cái làm chung với Uy Lê, Hiền, Minh Ti, Nam nè, cái Sài Gòn Tiếu, là thực ra nó xuất phát từ cái bên trong á, là bản thân Tùng rất là tin vô cái liệu pháp tiếng cười á, laughing therapy á, thông qua cái phương tiện là comedy. Mình liệt kê, mình nêu bật, mình cho người ta bắt lại những cái ký ức với những cái góc nhìn khác, là new angle. Là lúc đó người ta giải tỏa một cái phần nào về tâm lý. Thực ra Tùng còn muốn làm những thứ mà nhưng mà luật pháp chưa cho phép nữa, nhưng mà chắc là Tùng cũng sẽ tác động một cái xíu nào đó, ví dụ như là sex worker chẳng hạn. Thì đó là câu trả lời cho TZ Deadlab. Deadlab cũng là một trong những content creator mà cũng đi đầu trong cái lĩnh vực tình yêu, tình dục, sức khỏe, an toàn tình dục. Có thể chia sẻ cho thí sinh và mọi người biết là mọi người có biết nhau như thế nào không? Hồi xưa tụi Tùng là người yêu cũ của nhau. Không đùa á, dạ Tùng đùa, ông Rồi ok, cũng được, đâu có sao đâu. Nhìn rất là thụ á, nhưng mà thực ra là trai thẳng 100%. Không đánh giá, no judge, không đánh giá. Mỗi lần mà Tùng nhìn Deadlab rồi em hôm nay nhìn chung mà lem vãi, thụ với còn thơm nữa. Ông nội nó có một cái bộ sưu tập nước hoa đỉ á, mặc đồ sexy rồi kiểu ấy, mặc đồ thụ đi mà không bị đi. Một trong những câu hỏi mà lem nhất mà lên nhất là tụi Tùng là trước đó không phải là bạn của nhau, vừa mới gặp là đối tác luôn. Deadlab mà thời điểm đó thì đang rô cái yêu đủ, chưa có phát triển cái TZ Deadlab nữa. Cộng đồng chào là cũng mới bắt đầu rô thôi. Tùng là người làm hệ thống, người làm tài chính, người làm kinh doanh. Còn một cái người như Tùng để làm sao để fix hệ thống, để làm sao để shopping lại doanh nghiệp, làm sao mà để tại vì rất là nhiều các bạn nổi tiếng á, mà nhất là bạn tiktoker chẳng hạn á, thì Tùng lâu Tùng có gặp là các bạn rất là nổi tiếng, các bạn kiếm được nhiều traffic nhưng mà các bạn không biết maximize, tức là không biết tối đa hóa cái nguồn lợi của bạn. Từ đó các bạn không có nhiều tiền cho bản thân mình, làm sao để hình thành những hệ thống mà nhiều khi là sau này bạn không có làm quá nhiều, bạn chỉ đơn giản là lo cái công việc nổi tiếng của bạn, lo cái content của bạn, còn lại cái hệ thống nó sẽ tự làm cho bạn. Chúng ta cảm ơn TZ Deadlab rất là nhiều vì đã đặt câu hỏi cho Tùng BT. Cảm ơn bạn nha. Hy vọng là trong tương lai sẽ có dịp để được hợp tác với lại Deadlab. Câu hỏi tiếp theo, bạn Chocolatier, khi anh nhận ra giới tính mở ngoặc bi của mình, anh đã có cảm xúc thế nào? Anh dễ dàng chấp nhận điều đó hay có cả một quá trình để thấu hiểu bản thân?
Câu hỏi này hay ha. Nhưng mà chắc anh phải sửa cái lời của bạn Chocolatier chút xíu. Không phải là giới tính, mà mình phải phân biệt giữa giới tính chỉ có nam với nữ thôi. Có một số người là sinh ra nhiều khi là có hai giới tính. Sinh học của họ là có 2 bộ phận sinh dục chẳng hạn. Bản dạng giới tùy họ muốn được gọi như thế nào. Ví dụ như Tùng là nam. Có nhiều người nhìn y chang Tùng nhưng muốn được gọi là nữ thì một cái nữa là xu hướng tính dục, bisexual. Anh nói rõ luôn là cái đó là xu hướng tính dục của anh. Khi mà nói về cái xu hướng tính dục bi á, gọi là hai đường á, mà Tùng hay gọi giỡn là kiểu giống như là ví dụ có chiếc xe đạp thì mình ngồi yên trước hay yên sau cũng được á, là kiểu như vậy. Đó, hoặc là trong tình yêu là mình có thể làm tất cả mọi thứ vì nhau. Mình có thể vượt đèn đỏ vì nhau. Với Tùng thì Tùng vừa được vượt đèn đỏ vừa vượt đèn vàng được. Đó, kiểu như vậy. Nó là một cái quá trình hơi dài á. Sẽ có những cái thời điểm mà trong quá khứ cách đây cỡ gần chục năm á, thì Tùng sẽ thấy rất là kỳ lạ với bản thân là tại sao là mình bị hấp dẫn không phải bởi một cái bản dạng giới của mọi khác, mà mình bị hấp dẫn bởi cái tính cách của người ta, hấp dẫn bởi tâm hồn của người ta, hoặc có hấp dẫn bởi một hành vi cử chỉ thú vị của người ta. Và thậm chí là nhiều khi là mình đi chơi, mình đi nằm ngủ với những đứa bạn mà lem của mình chẳng hạn, mình cũng cảm thấy có một chút rung rinh. Thỉnh thoảng là ví dụ như là tự nhiên mình có một chút hơi đi quá dạng chút xíu thôi. Có những cái lần, và ngay tại thời điểm mà Tùng vượt ra cái lằn ranh đó thì mình mới phát hiện mình là như vậy. Tức là cái việc đầu tiên mình cần làm á, lúc đầu cũng hơi weird, hơi cảm thấy lạ, hơi cảm thấy lạ lẫm với một cái sự thật gì đó đang diễn ra. Nhưng mà sau đó thì mình cảm nhận thì đó mình là vậy. Và với những người như Tùng á thì Tùng có thể hơi gọi là sapiosexual á, thích những người mà kiểu có những cái nét tâm hồn, tinh thần, tính cách và cái sự thông minh. Tùng thích những người thông minh. Những người thông minh là không thích lại Tùng. Bởi vì Tùng tự gọi Tùng là Sauche. Tùng come out về bản thân mình là bisexual từ trong những cái buổi diễn hài độc thoại đúng không? Đúng rồi. Tiên có mặt ở đó luôn. Đó là cái lần diễn đầu tiên về nó luôn á. Lê cũng là cái người đã come out trong cái buổi đó luôn. Đại hội come out của Sao Con Téo. Sau này mình phải làm cái clip giống vậy. Tức là mọi người rất là tự nhiên. Mọi người không có nghĩ là mình sẽ làm nó như là một cái đại tiệc come out gì hết, chỉ là một cái lời chia sẻ rất bình thường đúng không? Đúng rồi. Thậm chí là Tùng với lại Y Lê cũng không có confirm, tại vì cái việc diễn của ai là của người đó mà. Đó, và vô tình nó như vậy. Bisexual đó cũng một phần nào đó trở thành một personal brand của Tùng không? Tùng có thể gọi đó là không luôn. Là Tùng cũng đang khám phá về nó. Trong thuật ngữ nó gọi là bóng mén á. Mình cũng ở một độ tuổi tương đối trưởng thành, mình cũng hiểu những cá tính của bản thân, cũng đồng thời cũng hiểu những xu hướng tính dục của bản thân. Nhưng mà tuy nhiên á, hơi confused Tùng là ở giữa bisexual và saboche. Thỉnh thoảng Tùng thích người ta là vì người ta thông minh, thỉnh thoảng Tùng thích người ta là tại vì người ta sexy, thỉnh thoảng mình thích vì cái sự giỏi của người ta, mình thích ước mơ của người ta. Như vậy thì có phải là bi không? Nó có thể là pansexual. Tùng không thích là bản thân mình bị định vị vô một cái thuật ngữ mà chính Tùng nhìn vô đó và Tùng cảm thấy là có thể không phải là mình, rập khuôn. Và Tùng không muốn bị thêm một cái khủng hoảng, những cái khủng hoảng về khủng hoảng bản sắc nữa. Khủng hoảng bản sắc là một cái khủng hoảng mà ở đó là mình không xác nhận, không biết được mình là ai, mình như thế nào, mình là con người như thế nào, mình đối xử với chính bản thân mình và mình đối xử với người khác trong những hoàn cảnh khác là như thế này. Thì Tùng không muốn có thêm những cái khủng hoảng bản sắc đó nữa. Cho nên là hiện nay Tùng không muốn đem cái đó vô personal branding của mình. Đó là one time only. Cảm ơn câu hỏi của bạn Chocolatier. Dù như thế nào thì chắc chắn là cái ngày đó khi mà bạn sẽ phải come out với một ai đó, nó sẽ tới. Hãy cứ như Tùng nè, hãy đặt nó vào một cái bối cảnh bình thường nhất á. Có thể là một cái buổi chia sẻ với bạn bè, không cần phải báo trước. Hãy để cho mọi thứ bình thường hóa thôi, để mình có thể vượt đi qua nó giống như là một cái trải nghiệm thật là đáng nhớ, chứ không có cái gì mà drama, cũng không có cần là phải làm nó trịnh trọng lên đâu, đúng không? Mà Dustin tin là bây giờ chúng ta đang sống trong cái xã hội mọi người đều có thể cập nhật kiến thức rất là đầy đủ rồi. Cái sự dị nghị nó sẽ không còn như xưa nữa. Tùng tin là cũng có một cái thứ gì đó gọi là come out, nó diễn ra trong cuộc đời của Tin, đúng không? Thì cho Tùng hỏi là nếu mà hỏi về một điều tuyệt vời nhất mà xảy ra vào cái thời điểm come out của Tin, nó là cái gì? Thời điểm come out của Tin nó có rất là nhiều. Cái lần come out mà mình thấy là mình hạnh phúc nhất đó là mình được come out ở trong cái chương trình của VTV. Thì đó là một cái chương trình mà mình cảm thấy là tiếng nói của mình nó không chỉ là cái nhìn của mọi người về mình nữa, mà là mình nghĩ lúc đó tự nhiên mình có một cái công tắc mình bật lên, mình nói là mình sẽ dùng tiếng nói này để có thể gửi đến những bạn giống như mình ở ngoài kia tự tin làm những điều như thế này, bởi vì sẽ có rất nhiều người ủng hộ mình. Hãy làm giống như mình và đừng sợ gì hết. Đây là bằng chứng sống đây. Mình muốn lan truyền những cái điều tích cực nhất cho những người giống mình, trẻ hơn, nhỏ hơn mình. Đó. Câu hỏi tiếp theo, khởi nghiệp vấp ngã và đứng dậy. Bạn Trọng Anh có hỏi là đồng nghiệp
partner có giá trị như thế nào đối với anh trên con đường khởi nghiệp ạ? Trong quá trình hợp tác với partner, đâu là yếu tố khó khăn nhất để giữ cho mối quan hệ này win-win? Chắc chắn trong mối quan hệ partner sẽ khó tránh khỏi những mâu thuẫn. Anh có thể ví dụ một mâu thuẫn mà anh đã từng mắc phải và cách anh giải quyết được không ạ? Nó xin thấy là những người khởi nghiệp khác á, thường họ làm con mình là tại vì họ thiếu một kỹ năng rất là quan trọng là co-founding, kỹ năng để làm việc với đối tác của họ. Tin cũng coi như là khởi nghiệp đó chứ, mình làm những dự án, mình làm những kinh doanh với nhau, Tin cũng rất nhiều cái đối tác làm việc chung với nhau đó chứ. Nhưng mà rất khó để mà mình có thể kết hợp, đúng không Tin? Rất khó để mình có thể làm việc, mình chia sẻ, mình xử lý những mâu thuẫn với những người làm chung với mình và ngang quyền với mình. Đa số mọi người á, lựa chọn cái con đường dễ nhất là làm mình họ, tự họ quyết định mình họ, tự họ làm mình họ, bắt đầu họ recruit những cái nhân viên này nọ các thứ, mình tìm partner tự họ làm. Nhưng mà cái việc làm một mình như vậy nó mệt lắm, đúng lắm. Khi mình mệt, mình đau, mình ốm rồi ai làm? Tất cả các áp lực nó đổ về đầu mình hết. Tùng không thể khởi nghiệp nếu cứu co-founder được. Tùng bị một cái khiếm khuyết rất là lớn ở chỗ là Tùng rất giỏi một số thứ. Ví dụ hai thứ mà Tùng rất là tự tin là bản thân Tùng có khả năng làm marketing viral, là Tùng có khả năng làm hệ thống nhân sự. Đó lý do vì sao là những cái doanh nghiệp của Tùng á, là khi mà nó trở thành hệ thống rồi nó bắt đầu tự chạy, Tùng có thể tách ra Tùng làm việc khác được. Nhưng bù lại những thứ còn lại thì Tùng dở lắm. Một số cái khởi nghiệp là Tùng cần những người có xưởng. Cái việc mà làm việc với xưởng nó không phải là dễ dàng. Tùng cần những người mà rất giỏi về strategy về cộng đồng, ví dụ như là Deadlab chẳng hạn. Tùng bắt đầu diễn hài độc thoại tiếng Việt lại. Tùng là người đầu tiên diễn hài độc thoại tiếng Việt lại sau 5 năm nó vắng bóng ở Việt Nam. Nhưng mà từ tháng 7 năm 2019, nhưng mà mãi đến tháng 2 năm 2020 Sài Gòn Tiếng bắt đầu hình thành và Uy Lê mới bắt đầu diễn lại hài độc thoại tiếng Việt cách đó khoảng 3 tháng. Lý do là tại ngay thời điểm đó Uy Lê mới ok cái chuyện ok em nghĩ là mình có thể cùng nhau làm một cái dự án thúc đẩy cái nền hài độc thoại Việt Nam được. Uy Lê đồng ý, bắt đầu tham gia vào team và bắt đầu trở thành trưởng nhóm. Tùng quan điểm á, khi mà mình chưa tìm được mảnh ghép phù hợp, mình không nên bắt đầu cái gì trơn trọi. Cho nên rất nhiều thứ ấp ủ trong người mình rất là lâu. Ví dụ như Tùng ước mơ làm nước rửa chim, nâng niu những bàn chim Việt là cũng 10 năm rồi đó. Mãi sau này mới tìm được một anh co-founder tên là Trần Lâm. Ảnh có một cái xưởng chuyên xuất tinh dầu nước hoa ra nước ngoài, gắn mác của người ta, xong đó nhập về Việt Nam bán giá gấp 10 lần. Thì hợp tác với ảnh để làm cái thương hiệu đó. Mình rất giỏi cái thứ mình làm cho nên mình làm rất nhanh, mình làm rất hiệu quả, và những phần còn lại để co-founder mình làm. Đó sung sướng hạnh phúc, nhưng bù lại mình phải share cái quyền lợi. Và đến thời điểm cái quyền lợi á, thì đây là thời điểm mâu thuẫn bắt đầu. Chỉ có hai mâu thuẫn chính. Một là mâu thuẫn về tiền, hai là mâu thuẫn về quyền lực. Theo thống kê của Sở Khoa học Công nghệ vào năm 2019 thì rất nhiều cái lý do khiến một khởi nghiệp thất bại. Thì trong đó lý do đầu tiên á, là bạn bán cái thứ mà thị trường không cần. Lý do thứ hai là mâu thuẫn giữa co-founder. Lý do tại sao Tùng không gặp hay đó? Một á, tiền Tùng không thiếu. Anh muốn được chia tiền, ok chia. Anh muốn cash của mình đầu tư bao nhiêu đây thôi, còn lại anh cần nhiêu đây tiền, ok thì thoải mái vô tư, không vấn đề gì hết. Tùng có một cái giá trị rất quan trọng trong tiền bạc là minh bạch. Từng đồng từng cắt cũng phải ghi vô trong cash flow. Một là cho người kia coi, hai là Tùng bắt người kia ngồi đó coi. Một tuần một lần Tùng bắt Deadlab coi cái bản tài chính đó cho Tùng, mở căng mắt ra coi, confirm sao kê đàng hoàng. Sao kê đàng hoàng đúng. Trời ơi, trong tổ chức là cái đó là phải quan trọng luôn. Mỗi một tháng là mỗi tổng kết về tài chính là phải matching cái số sao kê và cái số trong bản tài chính đàng hoàng. Đó rất rõ. Nó kế toán quản trị, thậm chí lâu lâu Tùng còn khùng lên, Tùng còn thuê dịch vụ kiểm toán cho chắc nữa. Thấy chưa? Các co-founder thấy chưa, tôi làm hơi bị xịn sò, hơi bị minh bạch, là không bao giờ mâu thuẫn về tiền này. Và Tùng luôn ưu tiên quyền lực. Ok, mâu thuẫn quyền lực. Các bạn trẻ hay gặp, nhưng mà những người mà như Tùng như chúng ta nữa không hay gặp đâu. Là tại vì khi mình rất mạnh một hướng rồi á, người ta không có question, người ta không có hỏi gì về cái hướng mình làm chứ á. Ai cũng rất tin cái hướng mình làm. Và những hướng của họ, mình chỉ được một cái tật mà mình bỏ đi là mình hay tọc mạch, mình hay đụng vô việc của họ, tại mình nghĩ là họ nên làm như vậy. Ví dụ như xin được chia sẻ trong thời gian hiện tại luôn. Thật ra có rất nhiều cái thứ Tùng cảm thấy những phòng ban khác có thể làm tốt hơn. Một là Tùng chia sẻ quan điểm, hai là Tùng im, không involve thêm nếu người ta không có ok cái chuyện mình involve. Thậm chí là một số giai đoạn Tùng chủ động không nói luôn. Và bản thân bên trong mình cũng tự process cái chuyện ok, đó là nhiệm vụ của người ta. Là tại vì sao? Tức là khi mà khởi nghiệp 13 năm á thì mình thấy cái sự chính xác của quyết định nó mang tính rất là tương đối. Tại vì những thứ có data trong quá khứ thì nó đã có data trong quá khứ rồi, và mình rất là logic và mình thảo luận với nhau rồi. Nhưng những thứ không có data thì mình phải tin vô cái sense của cái người quyết định cái thứ đó. Còn nếu họ không có tầm mà quyết định được thứ đó dựa trên sense, đừng hợp tác cho họ từ đầu. Và được cái là Tùng có thêm một cái yếu tố nữa. Tùng có một lời khuyên với các bạn, ví dụ mới bắt đầu một dự án, bắt đầu một khởi nghiệp hay là cái gì đó, là Tùng luôn có giai đoạn thử việc á. Tại vì có nhiều người, ví dụ như Tùng chẳng hạn, xin lỗi nha, team mà phỏng vấn Tùng với vai trò là co-founder, Tùng cá là Tùng sẽ đậu. Nhưng mà không biết là Tùng với Tin có hợp với nhau hay không, không biết là Tùng có làm việc được để tính cách của Tin hay không, không biết là Tùng thực sự có hiểu biết về cái hoạt động kinh doanh của Tin hay không.
cho nên phải thử việc. Lời nó không quan trọng bằng hành động mới là quan trọng nhất. Đã. Rất là hay, cảm ơn bạn Trọng Anh. Rồi bây giờ đây là một câu hỏi video. Hello. Hi, xin chào tất cả mọi người. Mình là Trang Chuối đến từ Sách Edu by Trang, hay còn gọi là Trang Chuối Show. Và em xin cảm ơn anh Dustin rất là nhiều đã cho em cơ hội để mà hỏi xoáy đáp xoay anh Tùng. Thì hello anh Tùng, anh có hết hồn không? Hôm nay thì em sẽ có một câu hỏi với anh, nhưng mà em rất là mong anh hãy đáp lại em bằng một cách rất Tùng. Chú ý nha, rất Tùng. Ok, nội dung câu hỏi ngày hôm nay là: anh định nghĩa như thế nào về open relationship, và nếu như anh bị bạn bè và mọi người lên án thì anh sẽ đáp trả họ như thế nào? Hãy nhớ là đáp trả một cách rất Tùng nha anh, em chờ đợi đó. Cảm ơn Trang Chuối đã đặt câu hỏi cho Tùng BT. Anh Trang Chuối là một người mà anh rất là nể về cái sự nỗ lực của bạn nha. Bạn rất là long term, bạn rất là dài hạn, bạn rất là nỗ lực với con đường của bạn. Bạn cũng đi theo cái hướng tình dục á. Thì để coi trả lời câu hỏi của Trang Chuối, định nghĩa của Tùng thì Tùng đoán là open relationship là đơn giản là mình trong một quan hệ thì mình muốn yêu ai chịch ai chịch kiểu vậy rồi thoải mái vô tư, tự do, sống không chờ đợi. Ở bên ngoài thì có thể là người ta nghĩ là những người như vậy là lánh loàn, buông thả. Bản thân Tùng á cũng có một khoảng thời gian Tùng sống trong một cái mối quan hệ gọi là open relationship. Một khoảnh khắc nào mình ở với nhau thì là mình ở với nhau, khoảnh khắc mình không ở với nhau là mình không ở với nhau. Ví dụ Tùng có một cái thói quen rất là tệ là Tùng không có nhắn tin. Tùng không có thích một cái mối quan hệ nó dựa trên điện thoại. Thực ra trong giai đoạn đó thì Tùng cũng rất là enjoy, rất là thích, rất là thoải mái. Với được một điều kiện á, là mình phải quản trị mong đợi rất là rõ với cái người partner của mình. Tùng dùng cái kỹ năng trong công việc quản trị để quản trị với người mà Tùng đang trong mối quan hệ với. Đó thì cho nên là cái chuyện đó rất là ok rồi. Nhưng mà cái vấn đề nằm ở chỗ là con người thay đổi, cuộc đời thay đổi. Thỉnh thoảng cái người partner của mình họ muốn thay đổi cái mối quan hệ. Ai mà chả vậy. Và Tùng thấy là kết cục trong những mối quan hệ đó rất là tệ. Nhất là những người các bạn nhận giới là nữ thì thường là người ta sẽ mong đợi một tình yêu, một cái sự gần gũi, một sự gắn bó, một sự sở hữu. Tại bản chất trời chẳng lẽ làm tình chịch nhau một xíu, chẳng lẽ không một lúc nào đó có cảm xúc động đậy với nhau. Cái cảm xúc á, cái tình yêu á, nó lúc nào cũng nó đi kèm với sự sở hữu hết trơn á. Và với lại cái con người mà sinh ra ở trong một cái xã hội Á Đông như Việt Nam á, thì chắc chắn cái sự sở hữu và cái mong đợi sở hữu nó là chắc chắn có, không thể không có được. Chắc chắn một lúc nào đó khi mà mình làm tình với người ta, mình cũng muốn người ta là của mình chứ, mình cũng muốn người ta ở bên cạnh mình chứ. Tùng có ghen không? Tùng đã trong mối quan hệ đó và Tùng không ghen, nhưng người kia thì ghen. Căng nhờ. Khi mà một trong hai người phá vỡ những cái cam kết ban đầu thì mối quan hệ nó tan vỡ là bình thường. Có bao giờ Tùng chia sẻ với bạn bè không về những cái chuyện đó? Cũng có. Tùng là Tùng biến thái, nhưng mà đa số những người bạn của mình là những người khá bình thường á. Họ là có trong mối quan hệ couple, họ yêu đương bình thường, họ chung thủy, có vợ có con. Họ phản ứng như thế nào khi mà họ nghe đến cái topic này? Bản thân Tùng á là có một cái personal brand là Tùng biến thái rồi, cho nên người ta cũng mong đợi. Mình cũng có những cái chuyện lạ lùng như vậy, cho nên là được cái họ rất là cởi mở. Nhưng mà Tùng tin á là ở ngoài kia có nhiều người, cái đời sống tình dục và đời sống yêu thương của một số người á khác nhiều so với lại cái thứ mà tất cả những người khác xung quanh họ nhận thức. Khác với cái brand của họ. Đó, đúng rồi, cái brand có thể họ sống đúng với cái personal của họ, nhưng cái brand của họ nó không đúng. Cho nên thật ra cái việc personal brand nó cũng quan trọng á, là để thế giới họ hiểu mình là ai. Tại sao mọi người lại nhắc đến cái điều này rất là nhiều? Mà Tiên cũng rất là cảm ơn Trang Chuối đã đặt cái câu hỏi này đúng cái thời điểm, nó mang tính thời sự. Chúng ta đang ở trong cái giai đoạn khủng hoảng về branding, về personal branding. Có những người xây dựng những thương hiệu cá nhân mà nó khác xa với giá trị cốt lõi của họ, thì khủng hoảng xảy ra là điều sớm hay muộn. Và mình nghĩ là như Tùng đã là một cái người hiểu rõ bản thân, xây dựng cái personal brand nó gần với lại cái cốt lõi, giá trị cốt lõi nhất. Cho nên những cái vấn đề xảy ra mình sẽ là người vững vàng. Mặc dù là sẽ có nhiều dị nghị thì chẳng bao giờ mà không có, lúc nào mọi người cũng có thể chỏ cái mỏ vô mà nói cho cái chuyện của mình. Nhưng bên trong mình có vững vàng hay không đó mới là cái giải quyết được vấn đề. Cho nên là như hồi nãy mình nói á, cái personal brand, personal lúc nào phải nên là thứ đầu tiên. Giống như một người rất là nổi tiếng, một doanh nhân đã nói sống không được là mình, ôi điều đó thật là đau đớn sao. Người đó là đen bầu. Đây là ví dụ từ bản thân. Mọi người thường hay bảo là cái mặt dâm dê đê tiện. Đúng. Cái mình lấy làm personal brand đi, ok, trời thích luôn. Thế là mình chụp những tấm ảnh mà mình thể hiện cái sự dâm dê đê tiện trên gương mặt của mình, và nghiễm nhiên người ta sẽ không có cái kỳ vọng là hàng này nó thánh thiện nữa. Đúng rồi. Trang đã là Trang chuối ngay từ đầu thì Trang ăn chuối, cho nên mọi người đừng có thắc mắc. Chuyện qua ăn hào người ta mới phẫn nộ chứ.
cái rang chuối bình thường. Ok, rất là cảm ơn Trang Chuối vì một câu hỏi rất là nhức nách, rất là phù hợp với thời sự. Và nhân câu hỏi này tụi mình cũng chỉ muốn gửi đến những người mà đang có những cái khủng hoảng về việc xây dựng thương hiệu cá nhân. Đó là một cái cơ hội để bạn take a break, nhìn lại bản thân, đúng không? Rebranding lại. Branding như thế nào? Ok, sau này có thể Tùng mở workshop, sẽ đăng ký workshop của Tùng BT, How to brand yourself, starting with ở chuối hay là ở hào. Ok, đặt một cái kỳ vọng cho khán giả nó đúng với cái giá trị cốt lõi của mình thì mình sẽ không bao giờ bị thất vọng. Khán giả cũng sẽ không bao giờ bị thất vọng. Rồi, một câu hỏi cuốn cùi. Câu hỏi này đến từ một bạn tên là Hoang Mang. Trước đây trong lúc quan hệ thì bạn tình của em đã lén tháo bao cao su mà không cho em biết. Bây giờ thì mỗi lần quan hệ với ai em đều rất sợ. Có cách nào để kiểm tra mà không để bạn tình phát hiện không ạ? Thì đó, khó không khó hả? Khó. Đơn giản là gì nè, tức là có nhiều tư thế đó, đâu kiểm tra đâu. Ví dụ như doggy. Thật ra cái chuyện này phổ biến luôn á, không phải chỉ có không tháo bao cao su ra mà còn quay phim lén nè, rồi còn tùm lum trơn trọi á. Nhiều khi là mình chọn gửi vàng, không, chọn mặt gửi vàng. Đó, ok. Xin lỗi, Tùng không có câu trả lời cho cái này, trừ khi mình phải chọn tư thế thôi. Có tư thế nào là tư thế an toàn nhất? Mặt đối mặt là quan trọng nhất. Mình mở căng mắt ra rồi mình coi. Ok. Đồng ý. Làm xong 3 lần mình bắt đầu mình tin tưởng, mình quay lưng lại với nó. Tùng cũng nói rõ luôn là mình phải nhấn mạnh rồi, anh, em đã từng bị người xưa tháo bao và em cảm thấy rất khó chịu. Là tại vì sao? Là tại vì trong tất cả mối quan hệ thì có bầu hoặc là lây lan bệnh tật. Và khi mà cái người mà họ sẵn sàng mà trong quá trình quan hệ mà họ tháo bao ra, Tùng tin là họ cũng chẳng có trách nhiệm gì với lại cuộc đời và với lại sức khỏe của mình cả. Thực ra là không phải là không có cách nào đâu. Có rất nhiều cách để mà bảo vệ bản thân mà. Dustin sẽ xin phép để trả lời thử nha. Nếu như mà bạn có thể có thêm được những cái tip bỏ túi thì nó rất là hay. Chủ động mà để mà mình phòng tránh những cái sự lây lan về dịch bệnh trước đi. Đặt cụ thể nhất là các bệnh về tình dục hoặc là các bệnh như là HIV, thì chúng ta dùng PrEP là một cái phương pháp dự phòng trước phơi nhiễm HIV bằng thuốc. Là mọi người có thể tiếp cận với thuốc PrEP á, có nhiều cách. Bây giờ mọi người đang ở trong giai đoạn giãn cách thì mình có thể lên sóng cầu vòng fanpage hoặc là cô nàng gợi cảm nè fanpage, hoặc là ứng dụng CareZone. Trên đó nó có những tư vấn viên mà mình có thể để hỏi là ok, tôi muốn dùng thuốc PrEP, có những cách nào để gửi đến tận nhà cho tôi. 1. 2. Tất nhiên là luôn luôn dùng bao cao su rồi. Còn nếu ai không chơi thì bye bye như hồi nãy Tùng nói. 3. Mình luôn thủ sẵn những cái bộ tự xét nghiệm tại nhà, nhất là bộ tự xét nghiệm HIV. Bây giờ là cái đó là cái mà nó giống như ngày xưa là mình ai cũng có ở nhà bao cao su, từ nam cho tới nữ. Thì bây giờ ở nhà, cho dù mình không phải là một cái người có quan hệ nhiều, tần suất cao, mình vẫn nên có sẵn ít nhất là một cái bộ xét nghiệm tại nhà để mình có thể chủ động được cái tình hình sức khỏe của mình. Đó là một cái bộ mới, đây là Mi-lăng. Bộ này dùng máu ở đầu ngón tay sẽ cho kết quả sau 15 phút. Và bộ Mi-lăng này hiện đang được phát miễn phí tại thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin là trên màn hình các bạn có, hoặc là ở dưới phần description của video này nha. Chương trình này đang nằm trong cái chiến dịch Stay Home Self-Test, có nghĩa là xét nghiệm tại nhà chẳng ngại đi xa, do dự án USAID Path Healthy Markets thực hiện. Dustin rất là hân hạnh vì được truyền đến tất cả mọi người và Tùng nữa những cái thông tin này để mà mình có thể tự bảo vệ bản thân mình và vẫn có được những cái trải nghiệm tình dục thỏa mãn mà vẫn an toàn. Cảm ơn Tùng rất là nhiều. Sau một cái buổi trò chuyện mà mình thấy được nhau nhiều hơn, mình hiểu được nhau nhiều hơn, mặc dù là chưa chạm được nhau thôi. Hẹn gặp lại Tùng, BT và Sài Gòn Tếu cũng như là khán giả. Cảm ơn khán giả rất là nhiều vì đã đặt những câu hỏi vẫn rất chất như mọi thường. Hẹn gặp lại mọi người trong một dịp gần nhất khi mà chúng ta có thể mặt chạm mặt, tay nắm tay. Đồng ý không? Chúc mọi người nhiều sức khỏe nha. Bye bye. Chúc mọi người nhiều sức khỏe. Bye bye. Chương trình Dustin On The Go là một trong những chương trình mà Tùng đánh giá rất cao về mức độ real của nó, về cái chất lượng không chỉ là về mặt nội dung lẫn về mặt tiêu chuẩn về quay chụp rất là chuyên nghiệp, rất là tuyệt vời. Cho nên là cái việc mà Tùng có mặt ở đây là Tùng rất là tự hào về bản thân. Một cái điều mà Tùng rất là respect nữa ở chương trình này á là khán giả.
của Dustin on the Go là một cái chương trình rất là hiếm mà Tùng thấy tập hợp những người khán giả rất là có trí thức, rất là nhiều quan điểm, các bạn nhiều cái góc nhìn rất là hay. Tùng đọc những comment của Dustin on the Go là Tùng thấy toàn khán giả rất là chất lượng, Tùng thấy rất là tuyệt vời. Thì cho nên là Tùng cũng hy vọng là một cái màu khởi nghiệp, một cái màu biến thái, một cái màu mà Tùng tin là cũng hơi weird so với những chương trình của Dustin on the Go, thì cũng mang lại cho mình một cái màu sắc mới, một cái góc nhìn mới về một cái thế giới khác so với thế giới mọi người hay thấy. Thì bản thân mình là Tùng biến thái, nhưng thực chất cũng như chương trình, cũng như tất cả những cái chương trình, format chương trình của Dustin on the Go thì cũng thấy là mọi người đưa hướng về cái thật của mình. Và Tùng thấy là chưa bao giờ mình bị khủng hoảng nhiều như bây giờ. Khủng hoảng làm sao mà có thể sống thật, sống tốt, sống chất, sống hạnh phúc, sống vui vẻ, sống sướng với lại cái thực chất nhất của mình. Thì Kỳ cũng mong đợi là cái chương trình ngày hôm nay xong là cũng một lúc để mọi người có thể nghiệm lại, để làm sao để mình có những lựa chọn tỉnh táo và tốt nhất cho bản thân mình. Cảm ơn Tin và khán giả của Dustin on the Go nhiều. Đây là một buổi rất là thoải mái, vui vẻ. Có rất nhiều lần mặt Tùng đỏ lên vì mắc cỡ, xin thấy rất là vui. Đó, rồi biến thái gì cũng mắc cỡ chứ, không có ngại ngùng chứ. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go.